Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Hoa và mình năm nay 30 tuổi. Và mình tên là Alex, Alex 41 tuổi. 31 tuổi. Đúng rồi, 41 tuổi. Không, năm nay là 32 tuổi mà. Chưa, có phải chờ đợi tháng 5. Chưa có tới sinh nhật cho nên chưa có tính là Dạ, 32 tuổi. Thì hôm nay á, tụi mình sẽ làm một cái video để chia sẻ câu chuyện tình yêu của mình. Tại vì đây là cái câu hỏi, cái chủ đề á, mà được mọi người quan tâm nhiều nhất ở trên YouTube. Là mọi người hay bình luận là hỏi là kêu tụi mình á, là chia sẻ câu chuyện tình yêu của tụi mình. Thì mọi người cùng xem video nha. Dạ, cảm ơn mọi người. Câu hỏi đầu tiên thì là tụi mình quen nhau như thế nào? Thì tụi mình quen nhau như thế nào? Tụi mình quen nhau như thế nào? Nhớ. Tụi mình quen nhau là ngày mấy? Chúng mình là gặp ở Việt Nam. Là gặp ở Việt Nam khi nào Alex đã đi du lịch ở Việt Nam 2 tuần. 2 tuần. Trước đó Alex đã làm việc ở nước Anh. Và Alex đã đi gặp một bạn nước Pháp, một bạn người Pháp ở Việt Nam 2 tuần. Và chúng nó không cần visa để đi 2 tuần ở Việt Nam. Dạ, tức là Alex nói là Alex hồi đó lúc mà tụi mình gặp nhau á, là tụi mình gặp nhau ở trên mạng, ở trên một cái ứng dụng hẹn hò. Thì khi mà Alex đi qua Việt Nam chơi á, tại vì lúc đó là Alex có một người bạn ở Việt Nam, bạn đó là người Pháp đúng không? Dạ đúng rồi, người Pháp, người Pháp. Bạn đó làm việc ở Việt Nam hả? Một bạn trung học. Tức là cái đó là bạn hồi xưa học đại học, thì bây giờ là bạn đó là hồi đó là bạn đó làm việc ở Việt Nam, thì bạn đó mới rủ Alex là đi qua bên Việt Nam chơi. Thì cái visa mà để đi qua Việt Nam thì cho người nước ngoài là chỉ có 2 tuần, là 15 ngày. Cho nên khi mà Alex qua Việt Nam chơi xong thì cái bạn đó bạn mới nói là hay là thử hẹn hò với ở Việt Nam đi, biết đâu có bạn gái. Là tại vì lúc đó là Alex còn và trước đó không có. Và Alex đã muốn gặp người ai đó, gặp một ai đó. Tại vì lúc đó là Alex vẫn còn độc thân. Đúng rồi. Thì Hoa cũng độc thân, cho nên thành ra là hai đứa gặp nhau ở trên mạng, xong rồi cũng có nhắn tin qua lại, cái mới nói chuyện với nhau, cảm thấy ok thì mới hẹn nhau là gặp ở ngoài quán cà phê. Dạ đúng rồi, chúng mình đã gặp đầu tiên nào cà phê. Thì tụi mình đã gặp nhau là khoảng bao nhiêu lần? Bao nhiêu lần gặp? Có này 3 lần. Dạ 3 lần. Dạ. 3 lần trước Alex đã trở lại ở nước Anh. 3 lần trước. Thì trong vòng 2 tuần Alex ở Việt Nam á, thì tụi mình đã gặp nhau 3 lần. Đúng rồi, 3 lần. Alex nhiều 3 lần. 3 lần đúng không? 3 lần. Đó, xong rồi cái ngày cuối cùng á, mà Alex ở Việt Nam á, thì Alex mới nói với Hoa là Alex sẽ về UK. Tại vì lúc đó là Alex làm việc ở UK. Xong rồi Alex nói với Hoa là Alex sẽ về UK. Alex nghỉ làm và kiếm một cái công việc ở Việt Nam để mà có thể đi qua Việt Nam tìm hiểu Hoa, đúng không? Dạ đúng rồi, và Alex đã gọi em mỗi ngày sau Alex đã trở lại nước Anh, gọi mỗi ngày về đến tối. Dạ. Thì Hoa cũng nghĩ là chắc ông này ổng nói giỡn, hoặc là ổng bị ổng nói tào lao bí đao vậy thôi, kiểu nói cho có chuyện thôi chứ không có phải thật lòng đâu. Là tại vì đang có công việc ở bên UK rồi tự nhiên lại muốn nghỉ việc rồi lại qua Việt Nam chỉ để tìm hiểu, nghe nó cứ sai, cho nên thành ra là Hoa cũng không có nghĩ gì, không có nghĩ ngợi gì hết á, kiểu gặp cho vui vậy thôi. Thì sau khi mà Alex đi về bên UK xong thì cái ngày nào là Alex cũng nhắn tin nè, cũng gọi điện, hay nó cũng nói chuyện với nhau mà hợp lắm, không có kiểu có nhiều đề tài để nói chuyện á. Đó, xong rồi mấy tháng sau thì Alex quay trở lại Việt Nam. 6 tháng, có lẽ 6 tháng sau. Alex đi
đi tới Pháp, tới nước Pháp đầu tiên. Và sau Alex đã trở lại ở Việt Nam. Và trước đó Alex không có làm việc. Alex đã tìm làm việc. Tại công ty này, công ty Trúc ở nước Anh đã không muốn Alex làm việc ở Việt Nam. Thì đó, thì khi mà Alex trở về á, thì Alex mới hỏi cái công ty á là có thể cho Alex qua Việt Nam làm việc được không? Dạ đúng rồi. Thì công ty đó kêu là không, phải làm việc ở nước Anh. Thì Alex mới là nghỉ làm. Dạ đúng rồi, tại Trúc có bị người ta đã không muốn làm việc ở nhà. Đúng rồi. Thì Alex mới nghỉ làm, xong rồi Alex thu xếp đồ đạc, trả phòng này nọ các thứ ở bên Anh, bên UK. Alex quay trở lại về Pháp. Alex mới bắt đầu tìm những cái công việc á mà có thể là cho làm việc ở một cái đất nước khác hoặc là làm việc ở nhà. Thì có một cái công ty cũng ở bên UK luôn. Công ty đó nó mới ok cho Alex là làm việc ở đâu cũng được. Thế là Alex mua vé quay trở lại Việt Nam. Thì lúc mà Alex hồi còn Việt Nam thì Alex nói với Hoa là sau 3 tháng sẽ quay Việt Nam. Nhưng mà thật ra đã mất tới tận 6 tháng mới có thể quay trở lại Việt Nam được. Dạ đúng rồi, sau 6 tháng Alex đã trở lại ở Việt Nam. Dạ. Nói chung là trễ hạn. Và xong ở Việt Nam. Dạ. Trễ hạn 3 tháng thôi nhưng mà cũng được, vẫn còn giữ lời hứa. Cho nên thành ra là Hoa cũng thấy cái bạn này cũng có vẻ ok, cũng có vẻ rất là nghiêm túc. Cho nên thành ra là mới chính thức quen nhau. Alex ở Việt Nam bao lâu? 3 năm. Alex đã sống ở Việt Nam 3 năm và Alex đã có 3 cái căn hộ. 3 cái căn hộ, 2 cái ở Quy Nhơn và 1 cái ở Gò Vấp, ở Sài Gòn. Alex đã thuê 3 căn hộ. Đúng rồi, thuê 3 cái căn hộ. Thì khi mà Alex ở Việt Nam á, thì Alex là ở 3 năm ở Việt Nam. Trong 3 năm đó thì cứ mỗi năm á, là sẽ thuê một căn hộ có hai căn hộ thuê chỗ ở để Đúng rồi. Thì trong đó có 2 chỗ là ở Phú Nhuận, còn 1 chỗ là ở Gò Vấp. Phú Nhuận và Gò Vấp. Dạ. Gia đình của Alex là đi qua Việt Nam vào năm nào? Dạ, gia đình của Alex đã đi du lịch ở Việt Nam năm cái này không nhớ năm 2019 đúng rồi. Gia đình của Alex đã đi du lịch ở Việt Nam năm 2019. Đi du lịch 2 tuần. Dạ. Năm 2 tuần. Thì năm 2017 là tụi mình quen nhau. Xong rồi sau đó tầm khoảng, thực ra tụi mình quen nhau thì cũng tầm khoảng cuối năm 2017. Cái đầu năm 2019 á thì ba mẹ Alex là qua Việt Nam. Mà qua Việt Nam là lúc đó đi chơi á, chứ không có phải là có ý qua để gặp mặt gia đình hai bên gì đâu, chỉ là đi qua chơi chứ chưa có bàn chuyện cưới xin đâu. Tại vì lúc đó là hai đứa vẫn chưa có quyết định cưới. Chỉ có là Alex là cảm thấy ở Việt Nam đẹp quá thì Alex mới kêu ba mẹ là đi qua bên Việt Nam chơi. Thì lúc đó qua là có ba mẹ Alex nè, với lại em gái, với lại 2 cái người bạn của ba mẹ nữa, là tổng cộng là 5 người. Đầu tháng 3 năm 2019 là gia đình của Alex qua Việt Nam chơi. Xong rồi đi những đâu? Đi nhiều thành phố. Nhiều thành phố, đi Cần Thơ, đi Sài Gòn, Đà Lạt, Ninh Bình và Hà Nội và Hạ Long. Thì cái nơi nào mà ba mẹ Alex là thích nhất? Là thích nhất, nhưng mà cha mẹ đã mệt quá, đi nhiều thành phố nhiều quá và đi du lịch mệt nữa. Và bây giờ cha mẹ muốn trở lại ở Việt Nam 2 tuần nữa, nhưng mà không muốn đi du lịch, trở lại ở Sài Gòn. Trở lại ở Sài Gòn và ăn nhiều ở Sài Gòn và không đi du lịch mệt quá. Thì là tại vì cái đợt đó là lần đầu tiên mà ba mẹ Alex đi nước ngoài, tức là đi qua một cái nước khác nằm ngoài châu Âu á. Cho nên là ba mẹ Alex cũng muốn là đi nhiều nơi ở trên Việt Nam. Thành ra là đợt đó là mình làm một cái lịch mà đi chỉ được có 12 ngày à, mà lại muốn đi là nhiều thành phố nữa.
cho nên mình làm còn một cái lịch trình cho ba mẹ Alex đi á, là nó cũng hơi bị gấp thời gian á. Giống như ở Cần Thơ thì chỉ có ở 1 ngày, xong rồi sau đó là ở Đà Lạt thì chỉ có 2 ngày, rồi Sài Gòn mấy ngày đó, rồi Hà Nội, Ninh Bình, Vịnh Hạ Long. Thành ra là khi mà đi 12 ngày xong á thì ba mẹ Alex cảm thấy trời, cái chuyến đi này nó hơi bị mệt quá. Đúng rồi. Cho nên là ba mẹ Alex muốn là mai mốt mà có quay lại Việt Nam á thì sẽ dành 2 tuần đó chỉ đi 1-2 nơi thôi, giống như kiểu là chị ở Sài Gòn để ăn uống thoải mái nè, hoặc là sẽ đi một cái vùng biển nào đó xong rồi ở đó tận hưởng kiểu nghỉ dưỡng, chứ không có phải đi nhiều nữa. Tại vì đi là đi qua lại giữa máy bay á, mà từ Pháp mà bay qua Việt Nam thì cũng mất tầm 12 tiếng, cho nên là ra nó cũng mệt. Cái thời gian để mà thích nghi với cái giờ, cái thời gian thích nghi với cái giờ ở Việt Nam á nó cũng còn chưa có ổn á, mà lại đi du lịch nhiều, thành ra là đi hơi mệt. Khi nào thì Alex dẫn Hoa về nhà ở Pháp? Sau cha mẹ đã trở lại ở nước Pháp. Sau một tháng chúng mình đã du lịch ở nước Pháp, cũng du lịch 2 tuần, không 2 tuần, đúng rồi, cỡ 2 tuần, 2 tuần hay 3 tuần nữa, 2 tuần. 2 tuần. Dạ. Thì khi mà ba mẹ của Alex qua Việt Nam là tháng 3 năm 2019, thì vào tháng 4 năm 2019 á, thì Alex đã dẫn Hoa về nhà ở Vân Pháp để vừa là đi du lịch, cũng là vừa để cho Hoa biết được là nhà ở Vân Pháp như thế nào. Như vậy chứ nó là quê múa tầng, kỳ mùa đông. Cái đó là cũng lúc mà Hoa đi thì cũng là cuối mùa đông ở Vân Pháp rồi. Nhưng mà cũng may đó là giống như là mình vừa qua xong rồi cái mấy hôm sau là có tuyết. Có tuyết. Có tuyết tháng 4 nha, mà vẫn còn có em tuyết. Em chưa xem. Dạ. Thì đó là cái lần đầu tiên mà Hoa được thấy tuyết luôn, cho nên cũng vui lắm. Và lạnh tí xíu. Lạnh teo luôn. Lạnh tí xíu. Thì đó là tháng 4 2019 là Hoa được qua Pháp. Lúc đó Hoa đi thì là theo cái diện bạn trai mời bạn gái qua diện du lịch. Bạn trai mời bạn gái qua diện du lịch thì mình sẽ làm những cái giấy tờ giống như kiểu chứng minh cái mối quan hệ của hai đứa là cũng đã quen nhau lâu rồi, có những cái hình ảnh chứng minh, rồi cũng có gặp mặt ba mẹ, rồi cũng đi qua đó thì sẽ có là mình phải chứng minh tài chính của mình là có đủ cái khả năng để mà đi du lịch nữa, thì là vậy. Đó là Hoa đã có được một cái visa đi du lịch 1 tháng ở Pháp. Và khi mà mình xin đi visa Pháp á, thì cái visa đó mình cũng sẽ đi được 26 nước châu Âu. Cho nên thành ra là nhưng mà em không có đủ thời gian. Đúng rồi, không có đủ mà lúc đó là Hoa thì Hoa làm ở trong sân bay, chỉ 2 tuần, cho nên là cũng không có nghỉ được nhiều, chỉ có nghỉ được tầm, nghĩ là Hoa lấy có ngày phép năm luôn là 12 ngày phép, là để mà đi qua bên châu Âu chơi á. Trời, xong rồi cái đi tháng 4 về nhà, là làm từ tháng 4 cho đến tháng 12 là không có một ngày nghỉ nào luôn, là tại vì đã dùng hết 12 ngày phép để đi chơi rồi.